ơi, trộm vía bơi ngoan quá. Mu lại ngủ mất nhỉ. Thế là đã kịp massage chưa chị? À thế ạ. Mình ngủ dậy rồi mình bơi nha. Sao bơi trước nha. Nhìn cô làm đuôi chứ kìa. Hôm nay là buổi thứ mấy rồi chị nhỉ? Ôi trộm vía ché nhỉ. Chăm chăm nhìn cô luôn. Cô mà thích màu tím của cô mà. Được đi tắm mát thích nhờ. Hôm nay học thôi. Bạn ấy nhìn cô à? Con nhìn cô à?